Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh khoai mì. Bánh khoai mì ngon, dễ, đơn giản, nhanh, gọn lẹ ngay tại nhà. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Ở đây phần đầu tiên mình có dùng 2 củ khoai mì khoảng 700g, tính luôn cái phần vỏ khoai. Sau mời các bạn gọt cho nó sạch vỏ ha, rửa sạch ngâm nước khoảng 1 tiếng đồng hồ. Mình sẽ gọt lấy cái cọng chỉ sơ ở giữa bỏ đi. Các bạn có thể mài nhỏ. Ở đây thì mình sẽ cắt ra nhỏ nhỏ như nè, cho vào cối xay cho nó nhanh. Phần khoai này mình sẽ dùng cái cối sinh tố để xay. Xay thì các bạn cho nước vô, mình xay cho nó nhanh mịn rồi chút nữa mình sẽ lọc qua cái túi vải. Phần khoai mì các bạn vắt cho nó khô nước luôn ha. Cái phần nước này thì để nửa tiếng cho nó lắng tinh bột. Sau nửa tiếng thì mình chắc cái nước ở trên bỏ đi nè. Cái phần ở bên dưới chính là tinh bột của củ khoai mì. Mình sẽ dùng cái phần tinh bột này ha. Cho hết cái phần khoai mì hồi nãy mình vắt khô vô đây để trộn bột. Bên đây thì mình có đậu xanh, ngâm nước mềm rồi cái nấu cho nó chín. Đậu xanh thì mình dùng ở đây khoảng 50g thôi. Đậu xanh các bạn ngâm nước nở mềm và nấu chín thì gần khoảng chén vậy nè. 100g đường, 100g bột mì đa dụng nha, giúp cho cái bánh của mình nó mềm dẻo. Dừa nạo thì mình cũng dùng nửa trái thôi, dừa gám, đừng có dừa khô. 100ml nước cốt dừa lõm. Bên đây là 3 muỗng canh sữa đặc, chút xíu muối. Phần bơ thì mình dùng cái loại bơ thực vật nè. Rồi các bạn sẽ cho muối vô nè. Tiếp theo là đường. Rồi mình sẽ cho phần đậu xanh đã chín vô luôn. Dừa nạo, sữa. Nếu mà các bạn thích cho nó ít ngọt hơn có thể giảm lượng đường lại nha, tại vì trong sữa cũng ngọt Bơ sẽ giúp cho bánh nó thơm hơn. Cho tiếp nước cốt dừa vô. Bột mì đa dụng, nếu mà thích nó dai hơn thì mình dùng bột năng luôn. Còn bột mì thì các bạn nướng lên cái bánh của mình nó có cái độ dai nhưng mà nó dai mềm, ăn nó xốp xốp ngon hơn là bột năng. Trộn đều tất cả lại thì cái hỗn hợp của mình trộn xong nó sẽ đặc sệt chứ nó không có quá lỏng nha. Đặc một chút vậy nào mình nướng lên cái bánh nó ngon. Rồi bây giờ mình bắt đầu đi nướng luôn ha, không có cần phải để lâu đâu. Có khuôn nào thì các bạn dùng khuôn đó. Mình nhớ quét sơn lớp dầu làm nóng khuôn trước. Mình dùng cái khuôn 4 cái lỗ vậy nè, làm nó cũng nhanh lắm. Còn không có khuôn này thì các bạn dùng cái khuôn bánh khọt mình cho vô từng cái nhỏ nhỏ cũng nhanh luôn. Khuôn này thì mình sẽ làm 2 phần một phần cho nó chín trước ha, xong rồi chút các bạn làm thêm phần ở bên trên mình úp xuống. Dàn cho nó phủ đều cái khuôn vậy nè, chút nó ra cái hình tròn. Và cái lớp bột khoai mì mỏng thôi, đừng có quá dày. Mình nướng chút xíu bắt đầu nó chín rồi nè ha, cái phần khoai mì bắt đầu nó khô queo lại rồi nè. Ở dưới thì nó sẽ vàng rồi. Sẽ lấy nó ra ha. Và bây giờ cho tiếp cái phần bột ở bên dưới cũng vàng đều ra. Và cái mình úp cái phần bánh hồi nãy vô, cho nó ra cái khuôn bánh đẹp một chút nữa nó ra 2 lớp bánh. Ở trong chính giữa thì nó phủ đều luôn Cũng làm tương tự những cái bánh còn lại, các bạn cũng dàn mỏng ra. Mình làm 2 phần vậy thì cái bánh của mình nó chín đều. Còn nếu các bạn làm nguyên cái luôn cũng được. Mình nướng thêm một mặt cho nó vàng nữa. 2 mặt bánh nó vàng đều thì lấy bánh ra ha. Có bơ nó thơm lắm. Mình có kết hợp thêm sữa đặc nữa. Bánh của mình nó sẽ mềm dẻo. Rồi bây giờ bánh mình sẽ lấy ra hết. Các bạn nướng tương tự cho đến hết bột. Những cái bánh khoai mì đơn giản mà nhìn rất là bắt mắt và mới lạ nữa. Làm theo kiểu này nó nhanh mà nó còn ngon hơn so với các bạn nướng nguyên cái ổ tròn ở trong cái chảo chống dính luôn. Mình sẽ bẻ ra ha. Ở bên trong có độ mềm dẻo nè. Bánh vẫn còn ấm nóng, dẻo. Mình dùng cái khoai mì này là cái loại khoai mì bột màu vàng nên là nướng lên nó không có bị quá cứng đâu, nó dẻo mềm, ăn nó ngon hơn. Bây giờ mời các bạn cùng thử nha.
Bánh nó thì độ ngọt rất đậm đà, khoai và nó hòa quyện chung với sữa đặc nè, có thêm đậu xanh chín ở bên trong nữa, ăn nó bột bột ngon lắm. Ngon và đơn giản thì các bạn hãy vào bếp để thử ngay cái món bánh này nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.